mừng quý vị đang đến với bản tin quốc tế ngày 17 tháng 11 của FBNC với những thông tin nổi bật sau đây. Sự kiện nóng nhất hiện giờ phải kể đến hội nghị thượng đỉnh Mỹ-Trung lần đầu tiên sau khi ông Joe Biden nhậm chức tổng thống. Tại đây, hai người bạn cũ đã cảnh cáo lẫn nhau đừng chơi với lửa trong vấn đề Đài Loan. Ngay trước đó, nhiều chiến đấu cơ Trung Quốc lại thi nhau quần thảo vùng trời Đài Loan. Trong tương lai xa hơn, liệu tàu ngầm và chiến đấu cơ mới của hòn đảo tự trị có đủ sức làm Trung Quốc e ngại? Ở một vùng chiến sự căng thẳng không kém trên dãy Himalaya, Ấn Độ đẩy mạnh xây đường hầm chiến lược để đối phó cả Trung Quốc và Pakistan. Tuy vậy, Ấn Trung dự kiến hội đàm về tranh chấp biên giới trong tuần này. Trong một động thái khác, Ấn Độ khiến Lầu Năm Góc lo ngại khi nhất quyết mua rồng lửa S-400 của Nga. Một số tin tức đáng chú ý tiếp theo, trực thăng Iran áp sát trêu ngươi chiến hạm Mỹ. Ngoại trưởng Mỹ tuyên bố vụ thử tên lửa diệt vệ tinh của Nga là liều lĩnh và vô trách nhiệm. Vùng biển Úc náo loạn khi 30 con cá mập tranh nhau ăn xác cá voi. Tất cả diễn biến mới nhất trên toàn cầu sẽ có trong bản tin ngay sau đây. Trong hội nghị thượng đỉnh trực tuyến Mỹ-Trung lần đầu tiên ngày 16 tháng 11, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình cảnh báo sẽ tiến hành biện pháp quyết liệt nếu phe đòi ly khai ở Đài Loan có bất kỳ hành động nào dẫm lên lằn ranh đỏ của Bắc Kinh. Ông Tập cũng cảnh báo việc Mỹ hậu thuẫn cho thế lực ly khai ở hòn đảo giống như chơi với lửa, sẽ có ngày bỏng tay. Theo báo The Guardian, ngôn ngữ của ông Tập đầy cứng rắn quyết liệt và khi khẳng định như vậy trong sự kiện trọng đại càng cho thấy rõ chủ nghĩa dân tộc của Trung Quốc. Đáp lại, Tổng thống Biden khẳng định Mỹ vẫn duy trì cam kết với chính sách một Trung Quốc. Theo đó, chỉ thừa nhận duy nhất một nhà nước Trung Hoa có chủ quyền. Tuy nhiên, Washington vẫn mạnh mẽ phản đối những nỗ lực đơn phương để thay đổi hiện trạng hay làm xói mòn nền hòa bình và ổn định xuyên eo biển Đài Loan. Thông điệp của ông Biden hàm ý nhắc lại không ủng hộ Đài Loan tuyên bố độc lập, nhưng cũng cảnh cáo Bắc Kinh chớ nên phát động chiến tranh sát nhập. Tổng thống Biden đối với Chủ tịch Tập, cả hai nước cần có trách nhiệm đảm bảo sự đối đầu Mỹ-Trung không bị cuốn vào xung đột toàn diện. Trong khi hai nhà lãnh đạo củng cố quan điểm vững chắc về các chính sách lâu dài đối với Đài Loan và hàng loạt các vấn đề khác, giọng điệu của họ xuyên suốt buổi hội đàm được cho là khá ôn hòa. Mở đầu cuộc họp, ông Tập phát biểu, mặc dù chúng ta không thể gặp mặt trực tiếp, nhưng hình thức này cũng không tệ. Tôi rất vui mừng gặp lại người bạn cũ của mình. Chủ tịch Trung Quốc nói thêm, nhân loại sống trong ngôi làng chung toàn cầu và đối mặt với nhiều thách thức cùng nhau. Trung Quốc và Mỹ cần phải tăng cường đối thoại và hợp tác. Đáp lại, ông Biden cho biết, tôi nghĩ rằng trách nhiệm của chúng ta ở vai trò lãnh đạo Trung Quốc và Hoa Kỳ là phải đảm bảo mối quan hệ của hai nước không rơi vào xung đột. Dù là cố ý hay vô tình, hãy giữ sự cạnh tranh thẳng thắn và trực diện. Phía Đài nhà nước Trung Quốc mô tả cuộc đối thoại là thẳng thắn, thực chất, mang tính xây dựng và gặt hái kết quả. Yếu tố này đã khiến thị trường tài chính châu Á lập tức phản ứng tích cực. Về phía Mỹ, một quan chức cấp cao cho biết, tôi nghĩ cuộc đối thoại có sự tôn trọng, thẳng thắn và cởi mở. Tuy nhiên, việc quan chức tỏ ra thận trọng khi đề cập về kết quả của hội nghị thượng đỉnh. Chúng tôi không dự kiến có bước đột phá nào. Cuộc đối thoại chủ yếu nhằm phát triển các phương thức để đảm bảo cạnh tranh có trách nhiệm. Rằng Hoa Kỳ và Trung Quốc sẽ tiếp tục có hàng loạt hành động cạnh tranh nhưng vẫn để ngỏ một kênh liên lạc. Chúng tôi sẽ bắt tay với đồng minh và đối tác để đối đầu Trung Quốc nếu cần thiết, nhưng đồng thời Washington và Bắc Kinh cũng hợp tác vì các lợi ích chung. Hội nghị thượng đỉnh Mỹ-Trung lần đầu tiên sau khi ông Biden nhậm chức đã kéo dài hơn 3 tiếng rưỡi đồng hồ, diễn ra giữa lúc đôi bên cực kỳ căng thẳng. Hai nền kinh tế lớn nhất thế giới đã mâu thuẫn sâu sắc về vận mệnh của Đài Loan, quyền tự do tuần hành hàng hải trên Biển Đông, việc Mỹ phản đối Trung Quốc vi phạm nhân quyền ở Tân Cương và Hồng Kông, nghi ngờ Bắc Kinh đứng sau nhiều vụ tấn công mạng trên đất Mỹ. Ngoài ra, hai nước còn chia rẽ về mục tiêu hành động vì biến đổi khí hậu. Đồng thời, Lầu Năm Góc gia tăng sự lo ngại đối với tốc độ phát triển chóng mặt của Trung Quốc về vũ khí quân sự thông thường, cũng như kho vũ khí hạt nhân. Như vậy, thượng đỉnh Mỹ-Trung lần đầu tiên dưới thời ông Biden đã diễn ra suôn sẻ và khá ôn hòa, cũng không có nhiều đột phá. Đáng chú ý nhất là hai bên cảnh cáo lẫn nhau về vấn đề Đài Loan. Được điểm mặt gọi tên như vậy, chính quyền hòn đảo phản ứng như thế nào? Ngay sau hội nghị thượng đỉnh, Cơ quan Ngoại giao Đài Loan khẳng định sẽ luôn theo dõi sát sao mọi cuộc trao đổi giữa Hoa Kỳ với Trung Quốc. Phát ngôn viên Âu Giang An của Cơ quan Ngoại giao Đài Loan vào ngày 16 tháng 11 cho biết, Mỹ đã chia sẻ khái quát nội dung liên quan đến hòn đảo trước khi hội nghị thượng đỉnh bắt đầu. Sau đó, Washington và Đài Bắc cũng có trao đổi ngắn gọn. Bà Âu nhấn mạnh chính quyền Tổng thống Joe Biden đã lặp lại cam kết sự ủng hộ của Mỹ dành cho Đài Loan là vững như bàn thạch. Phát ngôn viên nói thêm, Đài Bắc sẽ nỗ lực phát triển bền vững mối quan hệ hợp tác sâu sắc hơn với Washington trên trường quốc tế.
Mặt khác, ngay trước thềm hội nghị thượng đỉnh, vào hôm 5 tháng 11, có 6 máy bay của Quân Giải phóng Nhân dân Trung Quốc POA đã xâm nhập vào vùng nhận dạng phòng không ATIZ của Đài Loan, đánh dấu lần xâm nhập thứ 14 chỉ trong nửa tháng này. Theo cơ quan phòng vệ Đài Loan MND, các máy bay từ bên kia eo biển bao gồm 2 tiêm kích Thẩm Dương J-11, 2 chiến đấu cơ Thành Đô J-10, 1 máy bay trinh sát Thiểm Tây Y-8 và 1 máy bay tác chiến điện tử Thiểm Tây Y-8. Tất cả đều áp sát góc Tây Nam của ATIZ. Hòn đảo đã lập tức điều động chiến đấu cơ theo dõi các máy bay của Trung Quốc, phát cảnh báo vô tuyến và triển khai hệ thống tên lửa phòng không. Từ tháng 9 năm ngoái, Bắc Kinh ráo riết thực hiện chiến thuật vùng xám nhằm từng bước làm kiệt quệ tinh thần của lực lượng phòng vệ Đài Loan mà không cần gây ra xung đột vũ trang. Trong cuộc đối đầu không hồi kết ở eo biển, một bước phát triển mới đáng chú ý là Đài Loan ra sức bổ sung thêm tàu ngầm và máy bay chiến đấu. Tuy vậy, thời báo Hoàn Cầu, ấn phẩm thuộc chính phủ Trung Quốc, vừa có bài viết chê bai nỗ lực này của hòn đảo, chẳng khác nào lấy trứng chọi đá. Hoàn Cầu dẫn lời chuyên gia nói rằng, dù Đài Loan có tự sản xuất hay mua thêm vũ khí, chênh lệch sức mạnh giữa đôi bờ eo biển vẫn là quá lớn. Nếu Đài Bắc muốn dùng vũ lực để kháng cự việc sáp nhập thì sẽ cầm chắc thất bại, hành trình đó chính là một ngõ cụt. Nhưng vì sao truyền thông nhà nước Trung Quốc lại gay gắt như vậy? Đó là do cuối tuần trước, Đài Loan thông báo kế hoạch hạ thủy nguyên mẫu tàu ngầm nội địa đầu tiên vào hôm 16 tháng 11. Hạ thủy là bước đầu tiên của quá trình đóng tàu và sẽ phải tốn thời gian dài trước khi chiến hạm sẵn sàng, theo chuyên gia của Hoàn Cầu cho hay. Họ còn nói Đài Loan có năng lực công nghệ hạn chế, trong khi việc mua thiết bị từ Hoa Kỳ sẽ tốn chi phí không hề rẻ. Ngay khi tàu ngầm hoàn thành, cũng không sánh được với hạm đội tàu ngầm và công nghệ chống ngầm của Trung Quốc. Wei Dongsu, chuyên gia quân sự ở Bắc Kinh, nói với Hoàn Cầu rằng Trung Quốc đã sở hữu năng lực rất mạnh mẽ về chiến tranh chống ngầm. Hầu hết tàu chiến của nước này đều trang bị hệ thống sonar, trực thăng săn ngầm và thủy lôi. Ngoài ra, POA còn có máy bay săn ngầm Y-8. Theo cơ quan phòng vệ Đài Loan, Y-8 cũng chính là vị khách không mời thường xuyên xâm phạm nhất vào vùng ADIZ của hòn đảo. Điều này cho thấy Bắc Kinh đang tăng cường thăm dò hoạt động của tàu ngầm quanh eo biển. Bên cạnh đóng mới tàu ngầm của Hải quân, Đài Loan còn gấp gáp củng cố năng lực của không quân. Lãnh đạo Thái Anh Văn dự kiến vào ngày mai, 18 tháng 11, sẽ đến dự buổi lễ biên chế các máy bay chiến đấu F-16V cho đơn vị ở căn cứ Gia Nghĩa, phía nam hòn đảo. Là phiên bản nâng cấp của F-16, tiêm kích F-16V có hệ thống radar tiên tiến hơn, tải trọng lớn hơn và tầm bay xa hơn. Tuy nhiên, theo chuyên gia Wei từ Bắc Kinh, loại máy bay không tàng hình này sẽ phơi bày điểm yếu khi đối mặt với hệ thống cảnh báo sớm tiên tiến và các vũ khí diệt tiêm kích của Trung Quốc. Ông Wei nói thêm, bất kể Đài Loan cải tiến như thế nào, sức chiến đấu của phi đội F-16V cũng rất hạn chế. Chúng không thể sánh với tiêm kích tàng hình J-20 hay chiến đấu cơ hạng nặng J-16 của Trung Quốc. Ngoài ra, chuyên gia cho rằng chiến tranh hiện đại đòi hỏi sự phối hợp của nhiều lực lượng và công tác hậu cần. Máy bay chiến đấu của Đài Loan sẽ gặp nhiều khó khăn khi cất cánh nếu xung đột nổ ra. Chúng có thể bị POA oanh kích phủ đầu ngay trên đường băng. Bất chấp những sự mỉa mai của quan chức hay truyền thông Trung Quốc, chính quyền ở Đài Bắc vẫn kiên trì cải thiện năng lực phòng vệ, bổ sung thêm khí tài và thề sẽ chiến đấu tới ngày cuối cùng để bảo vệ nền dân chủ cũng như lối sống tự do của hơn 23 triệu người dân. Chuyển sang câu chuyện căng thẳng giữa Ấn Độ và Trung Quốc dọc theo đường kiểm soát thực tế LAC trên dãy Himalaya. Hiện Ấn Độ đang nỗ lực xây dựng đường hầm chiến lược Jojila tại vùng Kashmir do nước này kiểm soát, giữa lúc Trung Quốc củng cố tuyên bố chủ quyền ở biên giới. Ấn Độ đang phát triển một mạng lưới đường hầm cầu và đường bộ ở vùng Ladakh giúp điều chuyển binh sĩ nhanh chóng hơn tới các điểm nóng quân sự tại khu vực này, nơi mà nhiệt độ có thể xuống thấp tới âm 45 độ C, theo đài DW News của Đức cho hay. Dự án đường hầm từ khu vực Jojila xuyên qua Sonamarg và đến Ladakh dự kiến tiêu tốn hết 932 triệu đô la Mỹ. Khi hoàn thành, nó sẽ là đường hầm dài nhất và cao nhất của Ấn Độ, ở vị trí gần 3.500 mét so với mực nước biển. Đường hầm không chỉ giúp lục quân Ấn Độ vận chuyển hậu cần linh hoạt hơn, mà còn rút ngắn thời gian di chuyển qua đèo Jojila từ 3 tiếng rưỡi đồng hồ xuống chỉ còn 15 phút. Đường hầm hai chiều hình móng ngựa sẽ giúp giảm khoảng cách từ Bantan đến Myanmar từ 40 km xuống chỉ còn 13 km. Theo chia sẻ của P. Aaron, Phó Giám đốc Công ty Kỹ thuật và Cơ sở Hạ tầng Mega, đơn vị xây dựng đường hầm. Ông Aaron tự hào nói với DW, đây là một tuyệt tác, nó đòi hỏi kỹ thuật đỉnh cao, không chỉ là khoan vào núi. Dự án đường hầm đang đẩy nhanh tiến độ, dự kiến hoàn thành vào tháng 12 2023, sớm hơn gần 3 năm so với kế hoạch ban đầu. Nó sẽ chính thức mở cửa cho người dân vào ngày 25 tháng 1 năm 2024, hướng tới ngày Cộng hòa Ấn Độ.
Chuyên gia phân tích an ninh Jason Spanbar nói với DW, đường hầm Zojila sẽ đóng góp quan trọng cho sự phòng thủ của Ấn Độ, đặc biệt là ở khu vực biên giới Ladakh, Gilgit và Baltistan. Cả Ấn Độ và Trung Quốc đều đang tập kết hàng vạn binh sĩ gần các khu vực nói trên, với các khí tài hùng hậu như lựu pháo, xe tăng và máy bay chiến đấu. Thực ra, Ấn Độ đã cảm thấy cần xây dựng đường hầm trong cuộc chiến với Pakistan ở Kargil vào năm 1999, nhưng các hành động lấn lướt qua biên giới gần đây của Trung Quốc đã khiến New Delhi muốn tăng tốc dự án vì nhu cầu bức thiết. Chuyên gia Sponba cho rằng, trong tương lai, khi quân đội Trung Quốc và Pakistan liên thủ với nhau, Ấn Độ phải nhờ cậy vào mạng lưới đường hầm để đảm bảo có đủ binh sĩ và vũ khí bảo vệ vùng Ladakh. Mặt khác, Ấn Độ và Trung Quốc có khả năng sẽ tổ chức cuộc họp tiếp theo của cơ chế làm việc để tham vấn và phối hợp về các vấn đề biên giới Ấn-Trung WMCC trong tuần này. Cuộc nhóm họp diễn ra chỉ khoảng một tháng sau khi hai bên đã có màn đấu khẩu trong cuộc họp song phương giữa các chỉ huy quân sự tại đồn biên giới Chushul Mondo, phía đông Ladakh. Trong đó, phía Trung Quốc tổ Ấn Độ đưa ra yêu sách phi lý, còn New Delhi cho rằng Bắc Kinh không có thiện chí hòa giải. Giữa lúc căng như dây đàn, giới chức Ấn Độ xem cuộc gặp sắp tới là bước tạo đà cho vòng đàm phán cấp quân sự tiếp theo có thể sẽ diễn ra trong tương lai gần. Hiện cuộc họp chưa được xúc tiến do khu vực biên giới đang bước vào mùa đông buốt giá, tuyết rơi dày. Theo The Times of India, thời gian qua, Trung Quốc đã tăng cường các hoạt động gây hấn ở đường biên giới thực tế LAC, đặc biệt là ở khu vực phía đông. Phía New Delhi chỉ trích gay gắt việc Bắc Kinh xây dựng một ngôi làng lưỡng dụng cho cả mục đích dân sự và quân sự ở khu vực núi cao của Tây Tạng. Giới quan sát cho rằng đây là chiêu thức quen thuộc của Trung Quốc khi tranh chấp lãnh thổ với các nước láng giềng, tương tự như chiến thuật bồi đắp phi pháp các thực thể trên Biển Đông. Hoa Kỳ tỏ ra bất mãn khi Ấn Độ nhất quyết mua hệ thống tên lửa phòng không S-400 từ Nga. Phát ngôn viên Lầu Năm Góc John Kirby cho biết, Washington đã nhiều lần thể hiện sự lo ngại đối với đồng minh New Delhi, nhưng vấn đề vẫn chưa được giải quyết. Trước đó, Alexander Mikhayev, người đứng đầu công ty bán vũ khí nhà nước Nga Rosoboronexport, cho biết tại Dubai Air Show 2021 hôm thứ Hai rằng Nga đã bắt đầu giao hệ thống phòng không S-400 cho Ấn Độ trước thời hạn, dự kiến vào cuối năm nay. Ông nói thêm Nga cũng đã đào tạo các chuyên gia Ấn Độ để vận hành vũ khí rồng lửa này. New Delhi đã công bố ý định mua hệ thống phòng không S-400 do Nga sản xuất vào năm 2015. Hợp đồng trị giá hơn 5,4 tỷ đô la Mỹ về việc chuyển giao đã được ký kết khi Tổng thống Vladimir Putin đến thăm Ấn Độ vào tháng 10 năm 2018. S-400 Nga là hệ thống tên lửa đất đối không tầm xa và tầm trung mới nhất, được đưa vào trang bị năm 2007. Nó được thiết kế để tiêu diệt các máy bay chiến lược và chiến thuật, tên lửa hành trình, tên lửa đạn đạo, vũ khí siêu thanh và cũng có thể được sử dụng để chống lại các cơ sở lắp đặt trên mặt đất. S-400 có thể tấn công các mục tiêu ở khoảng cách lên đến 400 km và ở độ cao lên tới 30 km, kể cả trong điều kiện gây nhiễu và hỏa lực mạnh của đối phương. Mới đây, Bộ Quốc phòng Hoa Kỳ đã công bố thông tin chính thức về cuộc chạm trán giữa một máy bay trực thăng Iran và tàu đổ bộ Mỹ USS Essex ở Vịnh Oman vào hôm 11 tháng 11. Động thái trên được đưa ra vài ngày sau khi một đoạn video cho thấy khung cảnh buồng lái của một trực thăng Iran lao vun vút trước một tàu sân bay của Hải quân Mỹ được đăng tải trên mạng xã hội. Lầu Năm Góc xác nhận thông tin trên và cho biết trực thăng của Tehran đã có hành động liều lĩnh và thiếu chuyên nghiệp khi bay cách mạn trái của USS Essex chỉ 23 m ở độ cao cách mặt nước biển 3 m. Chưa dừng lại ở đó, chiếc trực thăng còn lượn quanh con tàu 3 vòng trước khi rời đi. Hồi tuần trước, phát ngôn viên Bộ Quốc phòng Mỹ John Kirby nhận định màn chạm trán vừa qua là một tình huống nguy hiểm, nhưng may mắn là tình hình chưa leo thang. Ông Kirby phát biểu, trong trường hợp máy bay lượn lờ trên tàu đổ bộ như vậy, nguy cơ xung đột do những tính toán sai lầm từ cả hai bên là rất cao. Dù màn so kè diễn ra chóng vánh và kết thúc trong hòa bình, nhưng điều này không có nghĩa là nó an toàn và chuyên nghiệp. Câu hỏi đặt ra là dựa vào điều gì mà Tehran tự tin rằng phi công của họ đã hành động một cách thận trọng. Ông Kirby cho biết trước tình huống trên, thủy thủ đoàn USS Essex đã tiến hành những biện pháp phù hợp với luật quốc tế để bảo vệ chiến hạm của mình, nhưng từ chối tiết lộ cụ thể. Phát ngôn viên khẳng định màn khiêu khích của trực thăng Iran không ảnh hưởng đến hải trình của tàu đổ bộ Mỹ. Được biết, vụ việc trên xảy ra không lâu sau khi tàu USS Essex và đơn vị viễn chinh của Thủy quân lục chiến Hoa Kỳ kết thúc khóa huấn luyện tác chiến song phương với chiến hạm HMS Queen Elizabeth và phi đội máy bay chiến đấu của Hải quân Hoàng gia Anh tại Vịnh Oman. Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken
chỉ trích vụ phóng tên lửa diệt vệ tinh của Nga là vô trách nhiệm. Ông khẳng định Nga liều lĩnh thực hiện cuộc thử nghiệm phá hủy vệ tinh của chính mình, sử dụng tên lửa diệt vệ tinh phóng từ mặt đất DAASAT. Hôm 15 tháng 11, tạo ra hơn 1.500 mảnh vỡ có thể theo dõi và hàng trăm ngàn mảnh vỡ khác nhỏ hơn. Số mảnh vụn tạo ra trong cuộc thử nghiệm nguy hiểm và vô trách nhiệm này sẽ đe dọa các vệ tinh và thiết bị không gian có vai trò tối cần thiết đối với an ninh, kinh tế và khoa học của tất cả quốc gia trong hàng chục năm tới. Nga sẵn sàng phá hỏng sự bền vững của không gian và đe dọa quá trình thám hiểm vũ trụ, dù đã tuyên bố phản đối quân sự hóa không gian. Tại Lầu Năm Góc, phát ngôn viên John Kirby cho rằng vụ thử chứng minh sự cần thiết phải có bộ nguyên tắc ứng xử chung trên không gian. Giám đốc NASA Bill Nelson lại cho rằng không thể tin được Nga đã gây nguy hiểm lớn, không chỉ với các phi hành gia Mỹ và đối tác, mà còn với các phi hành gia của chính nước Nga. Ông Nelson còn cho biết thêm, đám mây mảnh vỡ sẽ gieo rắc tai họa cho các trạm vũ trụ đang xây dựng của Trung Quốc. Dù vậy, Nga không phải là nước đầu tiên tiến hành phóng tên lửa diệt vệ tinh. Mỹ đã thực hiện lần đầu tiên vào năm 1959, thời điểm các vệ tinh còn mới và số lượng ít ỏi. Vào tháng 4, Nga tiến hành một cuộc thử nghiệm tên lửa diệt vệ tinh khác, trong khi các quan chức khẳng định không gian ngày càng trở thành một miền chiến thuật quan trọng hơn. Năm 2019, Ấn Độ bắn hạ vệ tinh của họ tại quỹ đạo tầm thấp của trái đất bằng một tên lửa đất đối không. Các vụ thử đặt ra vấn đề về sự ổn định lâu dài của các sứ mệnh và cơ sở vật chất ngoài không gian, những thứ cần thiết cho mục đích thương mại, từ viễn thông, dự báo thời tiết đến ngân hàng và dịch vụ GPS. Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ Lloyd Austin yêu cầu các tướng lĩnh hàng đầu phụ trách khu vực Trung Đông nhanh chóng báo cáo chi tiết về vụ oanh kích của Mỹ ở Syria năm 2019 khiến hàng chục dân thường thiệt mạng. Phát ngôn viên Lầu Năm Góc John Kirby vào hôm 15 tháng 11 cho biết, tướng Austin đã yêu cầu bản báo cáo vụ oanh kích sau khi tờ New York Times vào cuối tuần trước đã công bố bài điều tra chuyên sâu về việc quân đội Mỹ che giấu những sai sót trước và sau đòn tấn công. Theo Lầu Năm Góc cho hay, tướng Kenneth McKenzie, chỉ huy Bộ Tư lệnh Trung tâm, đơn vị giám sát không chiến ở Syria, đã gửi bản báo cáo chi tiết về vụ oanh kích và các biện pháp xử lý đến Bộ trưởng Austin. Phát ngôn viên Kirby không bình luận chi tiết về vụ oanh kích ngày 18 tháng 3 năm 2019 ở Panjshir, Syria, trong giai đoạn chiến đấu ác liệt chống lại chiến binh IS. Đây có thể là một trong những sự việc gây thương vong lớn nhất đối với dân thường trong nhiều năm Mỹ mở chiến dịch đẩy lùi IS. Dù vậy, ông Kirby ra sức bảo vệ quân đội Mỹ, cho rằng không có quân đội nào trên thế giới nỗ lực như chúng tôi về hạn chế thương vong của người vô tội. Tuy nhiên, chúng tôi không phải lúc nào cũng chính xác. Không thể, chúng tôi đã cố gắng hết sức để tránh liên lụy người dân. Quân đội Mỹ cho biết vụ việc ở Panjshir khiến 80 người thiệt mạng, bao gồm 16 chiến binh IS và 4 dân thường. 60 người còn lại thì không rõ, vì phụ nữ và trẻ em cũng có thể là chiến binh Hồi giáo. Theo tờ Times, Bộ Quốc phòng Mỹ từng tiến hành điều tra vụ việc, nhưng sau đó không nhắc đến việc oanh kích và một cuộc điều tra độc lập đã không được tiến hành triệt để. Liên quan đến điểm đóng biên giới giữa Liên minh châu Âu EU và Belarus, vào hôm thứ Ba 16 tháng 11, lực lượng an ninh Ba Lan cho biết đã triển khai vòi rồng để trấn áp khi người di cư ném đá từ phía hàng rào Belarus. Hàng ngàn người đã tập trung gây mất trật tự, cố gắng tiến vào châu Âu. Trong một video do Bộ Quốc phòng Ba Lan công bố, lực lượng an ninh nước này đã phát loa cảnh báo. Chú ý, nếu không làm theo hướng dẫn, chúng tôi sẽ tiến hành biện pháp mạnh. Theo giới chức Ba Lan, hơn 20.000 quân nhân nước này đã hỗ trợ cảnh sát và biên phòng đảm bảo an ninh khi người di cư đang tập trung rất đông ở gần thị trấn Kusnica. Ở Litva, giới chức nước này cho biết tình hình được kiểm soát, với 47 người cố gắng vượt biên đã bị bắt giữ. Cuộc khủng hoảng di cư đã khiến Liên minh châu Âu chuẩn bị ban hành thêm trừng phạt đối với Minsk với cáo buộc thúc đẩy làn sóng di cư bất hợp pháp gây mất ổn định EU. Phương Tây cho rằng Belarus thúc đẩy người di cư vượt biên để đáp trả việc EU trước đó trừng phạt chính quyền của Tổng thống Alexander Lukashenko vì gian lận bầu cử và vi phạm nhân quyền. Belarus, một đồng minh thân cận của Nga, nói rằng những cáo buộc của EU là ngớ ngẩn. Cảnh sát Hồng Kông đã sơ tán 32 người khỏi tòa án Tây Cửu Long và triển khai chuyên gia xử lý chất nổ, theo giới chức thành phố thông báo vào thứ Ba 16 tháng 11. Theo điều tra ban đầu, vụ việc có thể nhằm đe dọa các thẩm phán. Cảnh sát nói họ đã phản ứng phù hợp với yêu cầu của tòa và từ chối bình luận thêm. Theo Reuters, trong thời gian gần đây, thẩm phán ở Hồng Kông liên tục hứng chịu chỉ trích của cả nhóm thân Bắc Kinh và nhóm ủng hộ dân chủ, kể từ khi thành phố chia rẽ sâu sắc sau cuộc biểu tình chống chính quyền năm 2019. Những quyết định của tòa án Hồng Kông đã là đề tài cho các cuộc tranh cãi, mổ xẻ của dư luận quốc tế. Nhiều người lo ngại Bắc Kinh ngày càng áp đặt mạnh tay luật an ninh quốc gia đối với những ý kiến bất đồng, theo đó làm xói mòn nền pháp trị và dân chủ ở đặc khu. Chính quyền trung ương đã ra sức dập tắt những mối nghi ngờ này.
Trong bối cảnh số ca nhiễm đang gia tăng trở lại tại Pháp và nhiều quốc gia khác ở châu Âu, người dân Paris cho biết họ đang lo chính phủ sẽ ban hành lệnh phong tỏa mới để hạn chế sự lây lan của đại dịch. Theo Reuters, số trường hợp dương tính với SARS-CoV-2 mỗi ngày tại Pháp đã vượt 10.000 ca. Kể từ giữa tháng 10, tỷ lệ nhiễm liên tục tăng 2 con số qua các tuần. Cuối tuần qua, phát biểu trước truyền thông, người phát ngôn chính phủ Pháp Gabriel Attal cho biết tất cả biện pháp phòng chống dịch đang được xem xét tái áp dụng, trong đó có cả các quy định giãn cách phong tỏa. Châu Âu một lần nữa đã trở thành tâm chấn của đại dịch. Một số quốc gia xem xét áp dụng lại các biện pháp hạn chế trước mùa Giáng sinh. Điều này làm dấy lên tranh cãi về việc chỉ dựa vào vaccine liệu có đủ để chế ngự COVID-19 hay không. Hôm 15 tháng 11, Áo đã áp đặt một lệnh cấm đối với những người chưa tiêm chủng vaccine ngừa COVID-19 trong bối cảnh mùa đông đang đến gần và tình trạng nhiễm bệnh gia tăng. Chính phủ do phe bảo thủ lãnh đạo của Áo cho biết hiện có khoảng 2 triệu người trong số tổng cộng 9 triệu dân số nước này chỉ được ra ngoài khi thực sự cần thiết. Croatia vốn là địa điểm nghỉ hè yêu thích của nhiều du khách trên thế giới. Tuy nhiên, năm nay, nước này lại đón nhận số lượng lớn du khách Nga vì một lý do khác là tiêm vaccine ngừa COVID-19. Theo Reuters, Croatia đang có chính sách tiêm vaccine ngừa SARS-CoV-2 miễn phí cho cả người nước ngoài. Trong những tuần gần đây, số lượng các chuyến bay từ Nga đã tăng lên đáng kể. Và người dân không còn lạ lẫm khi nghe tiếng Nga tại khắp các trung tâm tiêm chủng ở thủ đô Zagreb. Neda Ferencic, người đứng đầu trung tâm tiêm chủng lớn nhất Zagreb cho biết, chỉ trong tháng này, chúng tôi đã tiêm chủng cho khoảng 1.000 người Nga. Chúng tôi được phép vào Croatia nếu đã tiêm Sputnik. Bây giờ tôi muốn được tiêm một liều tăng cường Pfizer để có thể đến châu Âu mà không cần kiểm dịch hoặc xét nghiệm. Được biết, ở Nga, mã QR chứng minh tình trạng đã được tiêm chủng chỉ được cấp cho những người đã tiêm vaccine ngừa COVID-19 hãng Sputnik của Nga. Chúng tôi tiêm vaccine của châu Âu không phải vì không tin tưởng vaccine trong nước, nhưng để đáp ứng đủ điều kiện du lịch châu Âu, chúng tôi nảy ra ý tưởng đến tiêm vaccine ở Croatia. Hãng du lịch Russian Express tổ chức các chuyến đi du lịch tiêm phòng đến Croatia cho biết, những người Nga đang tìm kiếm một mũi tiêm được chấp thuận ở Liên minh châu Âu cho biết. Số người Nga có nhu cầu tiêm vaccine ở Croatia đang tăng theo cấp số nhân mỗi ngày. Chúng tôi bắt đầu cung cấp các tour du lịch này vào cuối tháng 9. Ban đầu chỉ có một lượt đăng ký, nhưng giờ đây chúng tôi đang phục vụ tới 50 người mỗi ngày. Một tour du lịch tiêm vaccine như vậy sẽ bao gồm vé máy bay, chỗ ở, bảo hiểm y tế và dịch vụ chuyên chở khách đến trung tâm tiêm chủng với mức giá khoảng 36.000 rúp Nga, tương đương hơn 11 triệu đồng. Các cuộc biểu tình kêu gọi dân chủ tại Cuba đã có dấu hiệu hạ nhiệt vào hôm 15 tháng 11 sau những biện pháp mạnh tay của chính phủ. Theo đó, phong trào biểu tình không còn các dấu hiệu sôi nổi như trước. Thủ đô Havana và nhiều nơi khác trở nên khá yên ắng, mặc dù những người chống chính phủ vẫn đăng tải lác đác một số video lên mạng xã hội cho thấy các cá nhân, nhóm nhỏ biểu tình bị người ủng hộ chính phủ chỉ trích. Được biết, người dân ủng hộ chính phủ đã bao vây ngôi nhà của biên kịch Junior Garcia, người sáng lập nhóm và tổ chức biểu tình, khiến anh không thể thực hiện cuộc tuần hành ôn hòa như kế hoạch. Cảnh sát mặc đồng phục và thường phục tuần hành khắp các con phố ở thủ đô Havana, mặc dù các tuyến đường có vẻ yên tĩnh hơn thường lệ do phụ huynh không đưa con mình đến trường. Theo nhà phân tích chính trị và ngoại giao Cuba Carlos Alzugaray, thời điểm diễn ra các cuộc biểu tình cùng ngày với các hoạt động du lịch và trường học mở cửa trở lại, điều này gây ra áp lực rất lớn cho chính phủ Cuba. Ông nói với Reuters rằng các nhà lãnh đạo của biểu tình đã tính toán sai thời điểm hành động. Trong nhiều tháng qua, những người bất đồng chính kiến ở Cuba đã kêu gọi phong trào hành động vì sự thay đổi của người dân, đỉnh điểm là cuộc biểu tình lớn hồi tháng 7, điều chưa từng xảy ra ở quốc đảo này trong nhiều thập kỷ. Hôm 16 tháng 11, giới chức Úc đã phải cấm người dân và du khách xuống biển tại một số bãi tắm ở phía tây nước này khi một cảnh tượng hải hùng đã xảy ra ở ngoài khơi Rottnest. Truyền thông địa phương đưa tin có khoảng 30 con cá mập, trong đó có cả loài cá mập hổ, vốn được mệnh danh là loài hung ác nhất đại dương, đã điên cuồng lao vào tranh giành miếng mồi là xác của một con cá voi. Xác cá voi được phát hiện trôi nổi trên biển vào hôm 15 tháng 11, nhưng đến ngày 16 tháng 11, nó bị dạt vào vùng biển cách khu vực đông dân cư chỉ khoảng 100 mét. Cơ quan ngư nghiệp Úc đã lên kế hoạch lai dắt con cá voi ra xa hòn đảo 3 km về phía tây. Thông tin vừa rồi đã khép lại bản tin quốc tế hôm nay. Cảm ơn quý khán giả đã theo dõi. FBNC sẽ tiếp tục cập nhật những thông tin mới và nóng nhất xoay quanh các diễn biến xảy ra trên toàn cầu. Hãy bấm theo dõi FBNC ngay hôm nay để luôn đồng hành cùng với chúng tôi trong các bản tin tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại!